Kim đã chết rồi. Tớ nói nàng chết đi để chôn đông trọn vai trò tên gián điệp. Và trước khi chết nàng có nhắn lời gửi trả lại cho kỷ niệm tình yêu giờ kết tổ trong hồn. Nếu kiếp này không thể yêu nhau, đã hẹn kiếp sau chung trọn với người tình. Chết đi không giận cũng không hờn, chỉ có điều nàng tự trách mình thôi. Sao quá vội tin người để cho đời nhiều khổ đau. Ta được lên ban truyền của Đại Hằng, đêm nay ta sẽ là món quà cho người Mông Cổ. Và người Mông Cổ ấy là hết đóng vai trò tên gián điệp, giờ ông đóng vai trò tên giả